Và các bạn có thấy gì không? Một chiếc Boeing 747 của Cargolux với màu sơn khẩu trang đó, một cái khẩu trang rất là lớn cũng đang được tiến ra. Và bây giờ thì ngay phía trước mặt chúng ta cũng có một chiếc Boeing của hãng không United. Và hôm nay rất là ngày đặc biệt đúng không? Nhưng mà trời thì hơi xấu một tí. Và mọi người có để ý rằng là khi mà chiếc Boeing 7478 này có một cái xe dẫn ra không? Và cái xe dẫn này cũng rất là quan trọng ở những cái sân bay có địa hình, một cái đường đi phức tạp hay là những cái đường mà phải cắt ngang qua các đường băng thì sẽ phải có xe dẫn, và máy bay sẽ phải theo xe dẫn đấy. Hoặc ở các sân bay hiện đại hơn thì sẽ có những hệ thống đèn chỉ dẫn và phi công lăn theo cái màu đèn xanh đó thì sẽ lăn ra đúng vị trí. Còn đây là một trong những điều mọi người sẽ được thấy rằng những cái xe dẫn đó mà giả sử quẹo bên trái hay quẹo bên phải thì họ sẽ bật xi nhan giúp phi công nhìn vào chiếc xe đó là biết là mình quẹo trái hay quẹo phải. Và chiếc máy bay thì cũng sẽ được dẫn qua cắt ngang đầu đường băng 25 trái này để tiến về đầu đường băng 25 phải. Do ở sân bay Tân Sơn Nhất thì mình không hiểu vì lý do gì đấy thì Boeing 7478 thì sẽ không được cất cánh đầu 25 trái như các máy bay thông thường, mà sẽ phải cất cánh ở đầu đường băng 25 phải. Và cất cánh ở đầu đường băng 25 phải như vậy thì cũng sẽ gây ra một vài sự bất tiện, đó là phải chờ đợi các máy bay phải hạ cánh xuống, hoặc là các anh chị kiểm soát không lưu thì sẽ phải là làm sao sắp xếp đó cho một khoảng trống nhất định thì Boeing 7478 mới cất cánh ở đầu đường băng 25 phải được. Và bây giờ máy bay đang cắt ngang qua đầu đường băng rồi. Hôm nay thì một điều rất là đặc biệt, Cargolux đưa chiếc máy bay rất đẹp của họ Boeing 7478 tới sân bay Tân Sơn Nhất. Và chiếc máy bay đặc biệt ở cái chỗ là từ ngày dịch Covid là nó có sơn cái khẩu trang, kêu gọi mọi người nhớ đeo khẩu trang khi ra đường, và tới giờ thì nó vẫn còn. Cái khẩu trang này rất đẹp, họ sơn cái khẩu trang giống như cái quai ở khẩu trang thì nó sẽ mắc vào cả hai bên hai chữ X của hãng đó, rất đẹp luôn. Và bây giờ chiếc máy bay đã được tiến ra. Một vài thông tin về chiếc Boeing 7478F mang số đăng bạ LXVCF này nha mọi người. Chuyến bay thực hiện chuyến bay thử nghiệm đầu tiên ngày 24 tháng 8 năm 2012. Nó mang số hiệu xuất xưởng là 35811 và là chiếc Boeing 747 thứ 1461 được chế tạo trên toàn thế giới. Ngày bàn giao cho hãng thì được bàn giao từ nhà máy Boeing cho Cargolux ngày 12 tháng 9 năm 2012 và bắt đầu khai thác thương mại cho hãng ngay sau đó luôn. Và chiếc Boeing 7478F mang số đăng bạ LXVCF được hoàn thành lớp sơn khẩu trang đặc biệt này vào ngày 24 tháng 8 năm 2020. Và trùng hợp hay chính là kỷ niệm đúng 8 năm ngày chiếc máy bay này thực hiện chuyến bay đầu tiên ngày 24 tháng 8 năm 2012. Để hoàn thành lớp sơn này thì máy bay đã được đưa vào xưởng của công ty bảo dưỡng MASS Aviation thuộc công ty này thuộc Ireland từ khoảng giữa tháng 8 năm 2020. Sau khi hoàn tất quá trình sơn và kiểm tra kỹ thuật, chiếc tàu bay đeo khẩu trang đã thực hiện chuyến bay thương mại đầu tiên với diện mạo mới này ngày 29 tháng 8 năm 2020, khởi hành từ Luxembourg đi Baku, Azerbaijan. Và mọi người thấy chiếc máy bay đẹp không? Mình rất là đẹp luôn, mà rất là thích dòng Boeing 7478, họ làm rất là đẹp. Đặc biệt Cargolux có cái màu sơn này thì càng đẹp hơn nữa, khi mà chúng ta sẽ được thấy rằng là cái hình vẽ trên máy bay cũng sống động, đúng không mọi người? Và đây là một trong những chiếc máy bay rất là nổi bật trong đội bay của Cargolux. Và bây giờ chiếc máy bay sẽ thực hiện chặng bay từ sân bay Tân Sơn Nhất đi sân bay Hồng Kông, Trung Quốc. Và ngay sau khi chiếc máy bay lên đầu đường băng 25 phải thì đài kiểm soát không lưu sân bay Tân Sơn Nhất đã cho máy bay cất cánh. Một điều rất là thú vị, bây giờ thì chúng ta sẽ tới với United Airlines, một hãng không đến từ Hoa Kỳ. Và chiếc máy bay sẽ thực hiện chặng bay từ sân bay Tân Sơn Nhất đi sân bay Hồng Kông, Trung Quốc. Và hôm nay chúng ta sẽ có những chuyến bay rất là đặc biệt tới Hồng Kông. Và United Airlines đang thực hiện chặng bay thương quyền 5 kết nối giữa Hoa Kỳ và Việt Nam, đặc biệt là có quá cảnh tại Hồng Kông, Trung Quốc. Và mọi người có biết rằng đây là một chặng bay thương quyền 5. Và thương quyền 5 là gì nhỉ? Và định nghĩa của thương quyền 5 là quyền một hãng hàng không từ một nước nào đấy, nước A đi, trên một hành trình bay đến một nước C nào đấy, được phép dừng và trả khách đón nhận hàng hóa tại một nước B. Nói một cách đơn giản là hãng bay của nước này được quyền bán vé thương mại cho chặng bay nối giữa hai quốc gia khác. Đây được coi là một trong những thương quyền có giá trị thương mại lớn nhất và khó thương lượng nhất trong các hiệp định hàng không song phương. Và ví dụ cụ thể, chiếc Boeing 787 của United Airlines, chiếc máy bay sẽ thực hiện chặng bay từ sân bay Tân Sơn Nhất đi San Francisco nhưng mà có quá cảnh tại Hồng Kông, Trung Quốc.
Và cách áp dụng thương quyền 5 này, nhờ có thương quyền 5 này được ký giữa các quốc gia thì United được bán vé độc lập cho chặng Sài Gòn đi Hồng Kông và ngược lại. Và nhờ có cái thương quyền 5 thì hành khách có những sự linh hoạt trên chuyến bay này. Đối với khách bay chặng dài thì khách không phải mua vé từ Sài Gòn đi thẳng San Francisco mà được quá cảnh tại Hồng Kông thì không phải đổi máy bay và chỉ có đổi cái số hiệu máy bay nếu có thôi. Còn khách chặng ngắn thì có thể mua được chặng từ sân bay Tân Sơn Nhất đi sân bay Hồng Kông thôi mà không cần phải mua vé cho cái chặng từ Hồng Kông đi San Francisco. Đó là một cái góc rất là thích thú của cái chặng thương quyền 5, nên thế rất nhiều hãng hàng không cũng muốn cái chặng thương quyền 5 này. Và đây là một trong những điều khá là thú vị trong hàng không, và đây là một trong những cái thương quyền mà rất nhiều hãng hàng không mong muốn có được. Và bây giờ thì chúng ta sẽ quay trở lại với chiếc United. Và các chuyến bay của United Airlines thì sẽ là các chặng bay đến vào buổi tối, và bây giờ là khoảng 7 giờ sáng thì chiếc máy bay này sẽ trở ra cất cánh từ sân bay Tân Sơn Nhất đi Hồng Kông và từ Hồng Kông về Hoa Kỳ. Và bây giờ chiếc máy bay Boeing 7879 Dreamliner của United Airlines đã được phép cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất hướng về sân bay Hồng Kông, Trung Quốc. Bây giờ thì chúng ta sẽ tới với một chiếc Boeing 767 của FedEx, chiếc máy bay rất đặc biệt. Đây là chiếc máy bay mà có một cái phần đầu, chúng ta sẽ để ý được rằng mình sẽ để minh họa vào nhé. Thì mọi người sẽ thấy được có một cái camera rất là nhỏ. Cái camera này là để làm gì? Thì cái camera này sẽ giúp phi công có thể nhìn được dưới khu vực đường băng mà khi hạ cánh trong điều kiện thời tiết xấu hay là điều kiện thời tiết bất lợi thì nó vẫn có thể giúp phi công có thể hạ cánh an toàn cũng như nhìn thấy được băng chính xác nhất qua các hệ thống camera cảm biến cao ở trên cái phần mũi đấy. Đây là một lựa chọn thêm chứ không phải là một cấu hình tiêu chuẩn trên các dòng máy bay. Và đây là một điểm rất là thú vị vì không phải chiếc máy bay nào cũng có cái hệ thống camera này. Một vài thông tin thêm của chiếc máy bay này, chiếc máy bay mang số đăng bạ N103FE của FedEx Express. Và chiếc máy bay này có số xuất xưởng là 43544, số thứ tự xuất xưởng là 1063. Và tính tới nay là chiếc máy bay đã 13 năm tuổi rồi. Và cấu hình khai thác thì là một cấu hình vận tải. Bây giờ thì chiếc máy bay đang tiến lên đường băng 25 trái. Và đây là một chiếc máy bay được sản xuất thẳng từ nhà máy Boeing luôn, Boeing 767, và được sản xuất thẳng luôn và được sử dụng là máy bay chở hàng chứ không phải hoán cải từ máy bay chở khách và máy bay chở hàng đâu. Và bây giờ chiếc máy bay đã được lệnh cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất hướng về sân bay Bangkok, Thái Lan. Bây giờ là 7 giờ sáng tại sân bay Tân Sơn Nhất, và hôm nay thì có rất là nhiều thứ rất là đặc biệt. Và 7 giờ sáng ở sân bay Tân Sơn Nhất có gì nữa? Cùng theo mình khám phá. Hiện tại hãng hàng không Cathay Pacific có 3 chuyến máy bay một ngày tới sân bay Tân Sơn Nhất và một chuyến buổi sáng sử dụng dòng máy bay Airbus A321neo. Chuyến buổi trưa và buổi chiều sẽ là sử dụng những dòng máy bay thân rộng thế hệ mới của hãng như Airbus A350-900 hay là Boeing 737-300ER. Và trong đó hãng hàng không Cathay Pacific có dòng máy bay Boeing 737-300 Classic là cái đời đầu là không sử dụng động cơ GE á. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ tới với chiếc máy bay đang chuẩn bị cất cánh nào. Và mọi người có thấy không, cái ở ngay phía sau đuôi nó mới dán một cái sticker đó, và chúng ta sẽ cùng xem cái sticker đó nha, cực kỳ ý nghĩa luôn. Nó là một trong những cái chiến dịch trong năm nay của hãng hàng không Cathay Pacific. Cái ý nghĩa của cái sticker đó là kỷ niệm 80 năm thành lập của hãng hàng không Cathay Pacific. Từ ngày xưa tới giờ đó, là tính từ ngày thành lập cho tới nay là đã 80 năm rồi, và năm nay là năm thứ 80. Nên thế hãng hàng không này đã tổ chức làm những cái sự kiện rất là lớn, đặc biệt là sơn lên những chiếc Airbus A350, Boeing 7478 và đặc biệt là Airbus A321 có những dán những sticker. Boeing 737 thì có những dán những vẽ hình rất là đẹp. Và bây giờ chiếc Airbus A321neo của hãng hàng không Cathay Pacific được lệnh tiến lên đường băng 25 trái sân bay Tân Sơn Nhất và được phép cất cánh rời khỏi sân bay hướng về sân bay Hồng Kông, Trung Quốc.